Hôm nay quay lại với kênh Thái Lợi Vlog của mình. Nay tiếp tục phi câu nha anh em. Là đến mẹ Vinh nha anh em. Vinh là con cá rô phia nè. Trường nhỏ thẻo, không có mani luôn. Rồi. Chì thẻo. Lưỡi xuống máy không biết nè, mua lẻ ha. Lấy nét cho em xem lưỡi. Không lấy nét luôn. Đâu để bét câu xem lưỡi thôi. Lưỡi số 13. Điên. Giờ mấy anh em đi bồ đi nha anh em. Xuồng máy của người ta. Rồi tới chợ quay tiếp. Gần tới nha anh em. Mệt quá. Bây giờ đi muốn khùng luôn. Đuối luôn. Rồi, chỗ này nè. Chỗ này đánh rất là lâu rồi. Nào lại quýnh tiếp. Đang đi chưa con nào. Đằng kia được mấy con. Ok, rồi ra cần quay tiếp nha anh em. Chỉnh máy quay bây giờ anh em luôn. Rồi, ok. Một con nè, mới dục xuống lôi rút cần luôn, một xíu à. Đục nha. Rộng rồi. Đậu lấy. Đóng đâu giờ? Lôi phải vậy nó mới đã. Ngoại em chứ nó ca. Chơi người Vinh. Cái này nữa câu được. Lấy một phân. Lắc lên. Ngay nhau. Nhờ cá. Dính rồi nữa. Dính tao không đóng mặt nhã rồi. Dính rồi nó thôi là rẹt. Còn nó lôi chưa đau. Nó đóng một tay hay. Đóng chặt được. Lưỡi gì dính hay. Nhưng mà lưỡi nhỏ nó bén bự. Nhỏ sao bén. Từng nghe em. Nhẫn từng. Quay đầu ai thấy coi công cần thế nào Chứ có gì đâu để ngoài này. bụng có cái Lính mới quăng được xuống trước nha. quẹt tóc Không cần nhiều lắm thì dính mất chạm hay. lấy mà không có gì á, lấy có cái hùi Nhìn lên cao liền. Đây nóng. Con nào vậy? Nó ăn lớn. Em không đóng ta.
Con mà dinh miếng cái tra hài hước. Hiu với ta. Nó rồi nha, mấy cây lên hết mồi. Không thấy được con nhợ ta. Ủa. Cá đĩa em ơi, biết đâu ăn đây. Rồi. Nó ăn gần mình nè. Đó. Quất nè. Gì ta, ăn nhá không? Nó nè, đó. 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 Rỉa không mà chốt sao? Này nè, quay gì mấy vậy nè em. Cái gì? Con mà dính hỏi cái gì? Hàng anh em. Con nghe anh em. Nè. Rồi tắt bao nút có voi đó thấy không? Giật. Chính nữa cần mình luôn. Mình chụp thoại mình quay thanh niên đóng luôn. Rồi lên hàng mà dính tiếp. Sao gì xung quanh? Lên hàng đi rồi quay từ từ. Cái gì vậy trời? Mày dính. Hàng anh em. Mạp. Rồi lên hàng quay tiếp nha anh em. Cá nha anh em. Nhích rồi. Đang thưởng thức với nó. Đó. Rồi đợi nó ngậm vô họng cái chai rồi xác định á. Đang đợi nha anh em. Lân ôi lân trong đây dưới này. Ngựa kiếp anh Yên chồng nhạo này anh em, mà mình tưởng nó cá không nha anh em. Hôm nay cúc này nó cắt cái dục luôn chứ. Đâu mình làm cho anh biết thấy. Chết luôn rồi. Chết rồi, chết luôn rồi. Cái sinh. Rồi mình hiểu rồi anh em ơi. Cước mình lên bờ luôn rồi. Wow. Thôi giờ ăn cá ăn hơi tiếng nha. Cá ăn của này nha anh em. Nó thấy gạch mạnh lắm. Giờ thì đợi nó thôi. Chưa quá, để đồ ảo. Rồi.
Nó còn bưng luôn á. Đó. Chứ đâu? Rồi. Xác định luôn. Lên. Cái này trước đi. Em đợi mình nha. Lên hàng nha anh em. Hay nữa, niên nữa rồi. Đó. Đọc à. Gì mày? Cá chạy rõ ràng những bọc gì? Đét. Trời. Ủa, cái gì vậy? Cái tra dính kìa vậy? Cho mệt cho anh em ơi. Trời, cái đại trong nồi. Trời ơi, cái tra. Dưới nghìn năm. Kiếm chi em nữa hả? Cười. Rồi. Lên hàng tiếp nha anh em. Cá bự nha. Không biết có bự không à. Đủ. Rồi. Luôn hai đem ơi. Đó. Đó. Lên ha. Cũng hơi to đấy. Qua mặt kìa, hello cái gai. Lên hàng anh em. Rồi dính quay tiếp. Dính em ơi, anh em ơi. Nữa rồi anh em ơi. Bự không? Bự không? Bự à. Má. Vậy mặt nha. Hả? Đứng xa lấy cảnh khung đẹp này. Cái gì? Cá dính bọc gì làm tôi quê đó. Gì vậy? Bọc cá luôn. Một bọc cá luôn. Bọc cá luôn anh em ơi. Hai con. Rồi. Đâu mất đồ. Nữa nha anh em. Liên tục luôn. Mình chưa tới mấy xong mình xả miếng cước ra rối tùm lum ra. Lạng ghê à. Con bự à. Con mũi đâu? Trời. Ra đó nha anh em. Anh em cho 3 con này. 4 con đó. Mặt ghét nóng. Lên hàng nha anh em. Đó, lên hàng đó. Con la nhỏ quá không quay. Dưới đây. Lên hàng nha anh em. Đâu? Rồi quay của em đi, đủ nữa. Xin lỗi nha, mới chửi nói. Gì vậy? Ra con nữa. Trời đất mẹ ơi. Nữa hả? Lên nào nha anh em. Trời ơi, cái gì đây, được cái tra nữa nghe, cái tra. Nặng. Cái này. Ồ. Góc rồi. Là dính này em ơi. Con này chục ký á. Rồi. Dính rồi. Nào. Sảy luôn. Cái nữa anh em ơi. Đó, đang ăn cưng mình. Như giật nó lớn. Dưới này. Dưới này em ơi. Thấy không? Sao thủ gần anh chi vậy? Thế nào? Hả? Đủ má lâu gì mà đâu không dính. Thế nào? Đâu? Sao không ghê vậy? Không dính em ơi.